Giá thành điều trị quá cao, cộng đồng chưa quan tâm sâu sắc và thiếu kiến thức trầm trọng, còn hạn chế về đội ngũ y tế và trang thiết bị. Đó là thực trạng về vấn đề viêm gan C và đồng nhiễm HIV tại Việt Nam hiện nay. Nhận thức được điều này từ rất sớm, năm 2012, nhóm Mặt trời của bé bắt đầu triển khai các hoạt động về dự phòng viêm gan B, C và đồng nhiễm HIV dưới sự tài trợ của Quỹ Lãnh đạo trẻ. Kết quả, nhóm đã xuất bản thành công cuốn tài liệu tập huấn điều trị viêm gan B, C đồng nhiễm HIV. Tháng 11 cùng năm, tại một cuộc hội thảo, nhóm Mặt trời của bé đã trình bày thực trạng cấp thiết của vấn đề viêm gan C và giới thiệu cuốn tài liệu này tới gần 200 tổ chức cộng đồng và tổ chức phi chính phủ. Năm 2013, nhóm đã có buổi làm việc đưa vấn đề tới hơn 20 cơ quan báo chí. Từ đó tới nay, vấn đề viêm gan C được mọi người quan tâm rộng rãi. Vai trò là phó tránh văn phòng hội phòng chống HIV/AIDS thành phố Hà Nội, và tôi cũng là một người mà tham gia hỗ trợ trực tiếp các cái nhóm cộng đồng và những cái tổ chức cộng đồng như là nhóm Mặt trời của bé. Và tôi cũng là một người hưởng lợi trong chương trình. Thì trước hết là tôi đánh giá cao các cái chương trình các bạn đóng góp, và tôi cho rằng đây là một cái với một cái khoản tài trợ rất là nhỏ từ Quỹ Lãnh đạo trẻ, các bạn tạo ra sự lan tỏa rất là rộng, đặc biệt thu hút sự tham gia đông đảo từ các cái bên liên quan. Bây giờ đã rất nhiều những cái nhóm cộng đồng tổ chức quan tâm đến đồng nhiễm viêm gan B, C với HIV mà trước đây họ chưa quan tâm. Nhóm Mặt trời của bé là cũng là nhóm đầu tiên thì cũng có mời nhóm Cát Trắng tham gia một số cái tập huấn hay là hội thảo về biên soạn lại cái cuốn về viêm đồng nhiễm HIV và viêm gan C. Ngoài ra sau khi nhóm Mặt trời của bé có một số buổi như vậy thì mình cũng có được tiếp nhận thêm qua tổ chức SCDI hay là mạng lưới người sử dụng ma túy tại Việt Nam, thì cũng có cái tập huấn về viêm gan C, hay mạng lưới người sống chung với HIV tại Việt Nam. Khi mà tham gia vào dự án thì mình được nâng cao nhận thức của bản thân, từ đó thì mình có những cái kiến thức để có thể biết bảo vệ bản thân cũng như gia đình, bạn bè và những người xung quanh mình. Cái thứ hai là mình có thêm sự thông cảm đối với những người có HIV và đồng nhiễm viêm gan C. Sau khi được tham gia tập huấn của nhóm Mặt trời của bé, mình thấy cái phương pháp của nhóm rất là hiệu quả, và nhóm đưa ra những phương pháp rất là trẻ trung, gần gũi và giúp mình cảm thấy tiếp thu nhanh hơn các kiến thức. Và mình mong muốn cái phương pháp này được nhân rộng hơn tới các bạn trẻ, các bạn sinh viên. Một môi trường chính sách thì nó thay đổi cũng khá là rõ rệt. Ví dụ Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn điều trị cho những cái bệnh nhân nhiễm viêm gan C, và bảo hiểm y tế cũng đã chi trả cho những người nhiễm viêm gan C. Tuy nhiên thì bảo hiểm y tế họ chưa sẵn sàng trả cho những người đồng nhiễm giữa HIV và viêm gan C, và đây là một công việc mà các bạn vẫn cần phải tiếp tục hỗ trợ. Năm 2014, nhóm Mặt trời của bé đã tiến hành thu thập số liệu từ 30 nhóm cộng đồng và câu lạc bộ người sống chung với HIV tại Hà Nội và khu vực lân cận. Kết quả cho thấy, các nhóm đã nắm bắt được các thông tin cơ bản về điều trị viêm gan C và mong muốn có cơ hội được tiếp cận điều trị. Tuy nhiên hiện nay, các hoạt động về dự phòng và vận động chính sách còn một số hạn chế như thiếu nguồn lực và các tình nguyện viên có kinh nghiệm khó chia sẻ rộng rãi trong cả nước. Bên cạnh đó, cho đến thời điểm này, tài liệu chưa được cập nhật, quá nhiều thông tin làm cho người dân trong cộng đồng ngại đọc. Các tổ chức và các bên liên quan vẫn hành động và làm việc mang tính đơn lẻ, chưa ngồi lại với nhau. Mình nghĩ là nên có nhiều cái khóa tập huấn và tuyên truyền dành cho cộng đồng, tại vì hiện nay kiến thức về viêm gan C thì rất là ít người biết được về cái điều đó. Mình muốn là có thể tuyên truyền không chỉ các bạn đồng nghiệp mà những người sống xung quanh mình. Cách là đại diện cho ban điều hành của mạng lưới người sống chung với HIV tại Việt Nam VNV Cộng tại vùng Đông Nam Bộ. Tôi rất là mong có những cái khuyến nghị như sau. Thứ nhất là về cái việc ban bố ra một cái quyết định về điều trị viêm gan C đồng nhiễm HIV một cách chính thức tại Việt Nam, cũng như là tất cả những cái phác đồ điều trị và các quy trình điều trị như thế nào một cách cụ thể và chi tiết. Tôi cũng rất là mong các cái cấp chính quyền nếu được thì chúng ta có thể là giảm cái giá thành
của cái việc xét nghiệm, hoặc là đưa các cái chi phí xét nghiệm này vào cái bảo hiểm y tế. Tôi mong muốn các cơ quan đoàn thể cũng như là các cơ quan báo chí có thể đẩy mạnh tuyên truyền thông về vấn đề viêm gan C, đồng nhiễm HIV cho mọi người dân, và đặc biệt là nhóm người có nguy cơ cao như là nhóm tiêm trích sử dụng ma túy và nhóm chị em hành nghề. Các bạn cũng giống như là những cái công việc cộng đồng khác và nhiều cái nhóm và nhiều những cái bên liên quan và cùng quan tâm đến vấn đề này, cùng phải ngồi lại với nhau, thay vì làm đơn lẻ thì các bạn nên đưa ra một cái chiến lược vận động dài hơi hơn trong cái bối cảnh mà các nhà tài trợ quốc tế đang cắt giảm, như là các bạn cần phải đưa ra những cái giải pháp để làm thế nào để giá thành thuốc tiếp tục giảm xuống, và những cái đội ngũ y bác sĩ ở Việt Nam và các trang thiết bị sẵn có hơn, và thúc đẩy Bộ Y tế cũng giống như là chính phủ sớm có những cái can thiệp sớm để họ có những cái ví dụ như là nhập khẩu thuốc song song, hoặc là để giá thành thuốc giảm xuống. Quá trình vận động chính sách nhằm giúp cộng đồng tiếp cận điều trị viêm gan C là một quá trình lâu dài, kiên trì và bền bỉ. Trong 3 năm hoạt động dự án dự phòng viêm gan đồng nhiễm, nhóm Mặt Trời của bé cùng với cộng đồng đã chung tay đặt những nền móng đầu tiên. Và trong tương lai, nhóm cam kết sẽ tiếp tục công cuộc nhằm hỗ trợ tốt nhất cho những người sống chung với HIV tại Việt Nam. Hãy yêu quý lá gan của bạn. Hãy yêu quý lá gan của bạn. Hãy yêu quý lá gan của bạn. Hãy yêu quý lá gan